Triệu Lệ Dĩnh ra ngoài ăn tối và đi dạo cùng bạn bè đã trở thành chủ nóng trên mạng. Trong buổi tối cuối tuần vừa qua, khi bầu không khí thành phố Bắc Kinh dần trở nên dịu lại sau một ngày đông lạnh, mạng xã hội bất ngờ bùng nổ vì loạt hình ảnh được cho là chụp lại khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện cùng nhóm bạn thân trong một quán ăn nhỏ nằm trong khu phố cũ. Chỉ vài bức ảnh mờ, vài đoạn clip ngắn do người qua đường ghi lại nhưng lại nhanh chóng tạo thành chủ đề nóng, leo thẳng lên vị trí đầu bảng tìm kiếm nóng của Weibo chỉ trong chưa đầy 10 phút. Sự việc còn trở nên náo nhiệt hơn khi các hashtag liên quan như Triệu Lệ Dĩnh trạng thái mới nhất, Triệu Lệ Dĩnh đi ăn tối cùng bạn, nữ thần giản dị nhưng xinh đẹp rạng rỡ, liên tục được repost hàng trăm nghìn lần, tạo thành một hiện tượng truyền thông mà ngay cả những người ngoài cuộc cũng không thể bỏ qua. Tối hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh không xuất hiện tại một sự kiện lớn, cũng không tham gia quảng bá dự án mới, cô chỉ đơn giản lựa chọn một buổi gặp gỡ bạn bè sau thời gian dài bận rộn. Thế nhưng, chính phong thái tự nhiên, gần gũi cùng cảm giác thoải mái toát ra từ từng bước chân và nụ cười nhẹ của cô lại khiến cư dân mạng bùng nổ. Một số người cho rằng đã lâu rồi họ mới thấy Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện giản dị đến vậy, áo khoác dài màu be, tóc buộc thấp tự nhiên, lớp trang điểm gần như không đáng kể và nụ cười rất đời thường. Có người xin chữ ký, có người chỉ đứng xa quan sát, nhưng đa phần đều cảm nhận được sự thân thiện của nữ diễn viên, điều khiến cô luôn được yêu mến suốt bao năm qua. Sau bữa tối, Triệu Lệ Dĩnh cùng bạn bè tản bộ dọc con phố cũ. Gió đêm thổi nhẹ khiến đuôi tóc của cô khẽ lay động, còn ánh đèn vàng mờ ấm áp chiếu lên gương mặt cô một vẻ đẹp bình yên hiếm thấy giữa showbiz huyên náo. Một số người qua đường đã quay lại cảnh cô vừa tán gẫu vừa bật cười, đôi lúc cúi xuống nghịch đôi găng tay trong tay mình, trông chẳng khác gì một cô gái bình thường đang tận hưởng đêm yên tĩnh. Chính những khoảnh khắc tưởng như không có gì đặc biệt ấy lại chạm đến trái tim người xem, bởi trong mắt họ, Triệu Lệ Dĩnh không còn là nữ hoàng rating, tiểu hoa đán lưu lượng hay ngôi sao hạng A của màn ảnh Hoa ngữ, mà chỉ là một người phụ nữ tràn đầy sức sống, đang học cách tận hưởng từng giây phút đời thường quý giá. Ngay sau khi video được lan truyền, dư luận lập tức bùng nổ với hàng loạt bình luận mang sắc thái khác nhau. Khán giả khen ngợi trạng thái tươi tắn của cô, nhiều người cho rằng từ sau khi tập trung hơn vào các dự án chất lượng, cân bằng lại cuộc sống và hạn chế xuất hiện ồn ào, Triệu Lệ Dĩnh đang cho thấy một hình ảnh trưởng thành, tự tin và thanh thoát hơn trước rất nhiều. Một số blogger còn phân tích rằng qua từng cử chỉ của cô, họ cảm nhận được sự bình thản, thứ chỉ có thể có được khi một người đã vượt qua những biến cố lớn và tìm lại nhịp sống mà mình thật sự mong muốn. Đương nhiên, truyền thông cũng nhanh chóng nhập cuộc, phân tích từng chi tiết một. Có bài báo tập trung nói về phong cách đời thường của cô, có bài nói về mối quan hệ của cô với nhóm bạn, những người được cho là gắn bó lâu năm, luôn giữ vai trò quan trọng trong cuộc sống tinh thần của nữ diễn viên. Cũng có không ít bài viết từ góc độ khác cho rằng Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với trạng thái vui vẻ như vậy phần nào phản ánh tâm lý đang ở thời điểm cân bằng nhất sau nhiều năm làm mẹ, làm diễn viên, làm nhà sản xuất. Nhưng điều thú vị nhất chính là phản ứng của người hâm mộ. Dòng bình luận phía dưới các bài đăng trở thành một rạp hát đầy cảm xúc. Nhìn chị cười mà mình nhẹ lòng luôn, cuộc sống đời thường của chị ấy còn đẹp hơn cả phim, đúng là nữ thần, dù giản dị vẫn tỏa sáng, chỉ mong chị luôn được như vậy, bình yên và hạnh phúc. Một số fan còn dí dỏm cho rằng chỉ cần Triệu Lệ Dĩnh đứng yên dưới ánh đèn đường cũng đủ để Weibo sập server. Không ít người cảm thán, thì ra chủ đề nóng chỉ cần một buổi dạo phố bình thường của Triệu Lệ Dĩnh là đủ. Câu nói ấy tuy đùa vui nhưng lại phản ánh đúng thực tế độ nổi tiếng và sức ảnh hưởng của Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ giảm sút dù cô hạn chế xuất hiện hơn trước. Giữa lúc làn sóng thảo luận đang ở đỉnh điểm, một số chuyên gia truyền thông lên tiếng cho rằng hiện tượng này cho thấy hình tượng công chúng của Triệu Lệ Dĩnh đã đạt đến trạng thái đặc biệt. Chỉ cần cô xuất hiện, dù trong bối cảnh bình thường nhất, vẫn đủ để tạo thành sự kiện. Lý do không nằm ở độ nổi tiếng đơn thuần mà ở sự kết hợp giữa việc cô giữ được hình ảnh sạch đẹp suốt nhiều năm, luôn chăm chỉ cống hiến cho nghệ thuật và luôn duy trì cảm giác chân thật trong từng khoảnh khắc. Những điều ấy khiến công chúng cảm thấy cô gần hơn, thật hơn, thậm chí có phần đời thường hơn so với nhiều ngôi sao khác. Kết thúc buổi tối ấy, Triệu Lệ Dĩnh rời quán ăn và trở về xe trong tiếng cười nói vui vẻ. Cô không hề biết rằng chỉ vài phút sau, cả mạng xã hội sẽ chìm trong cơn sốt mang tên Triệu Lệ Dĩnh. Cũng không biết rằng hình ảnh mình cười dưới ánh đèn đường ấy sẽ trở thành một trong những chủ đề được bàn tán nhiều nhất những ngày vừa qua. Nhưng có lẽ, chính việc cô không cố gắng tạo ra hiệu ứng, không sắp đặt cảnh tượng lại khiến khoảnh khắc ấy đẹp hơn, chân thật hơn và chạm tới trái tim nhiều người hơn. Và đó chính là điều làm nên sức hút đặc biệt của Triệu Lệ Dĩnh, một sức hút không cần ồn ào, không cần hào nhoáng, chỉ cần một ánh mắt bình yên, một nụ cười nhẹ nhàng cũng đủ khiến cả mạng xã hội dậy sóng. Đêm Bắc Kinh hôm ấy dường như yên tĩnh hơn bình thường, nhưng chính trong sự yên tĩnh đó lại ẩn chứa một làn sóng đang chuẩn bị dâng lên, chỉ chờ một tia sáng nhỏ để bùng nổ, và tia sáng ấy chính là sự xuất hiện bất ngờ của Triệu Lệ Dĩnh, ngôi sao được yêu mến nhất nhì màn ảnh Hoa ngữ, khi cô cùng nhóm bạn thân bước vào một quán ăn bình dân nằm sâu trong con ngõ nhỏ. Người qua đường ban đầu còn dè dặt, chỉ thỉnh thoảng đưa mắt nhìn, nhưng khi vài chiếc điện thoại được giơ lên,
khi một vài câu, hình như là Triệu Lệ Dĩnh, vang lên khe khẽ, cả không gian như bừng tỉnh, mở đầu cho một đêm náo động trên mạng xã hội. Ở góc nhìn gần, Triệu Lệ Dĩnh không trang điểm cầu kỳ, không có vệ sĩ vây quanh, không có dáng vẻ của một minh tinh đang sợ bị chú ý. Cô cười nhẹ với người phục vụ, kéo ghế ngồi xuống một cách rất thoải mái, như thể nơi ấy là một góc quen thuộc trong cuộc sống của mình. Sự giản dị trong hành động ấy trở thành điểm nhấn khiến người xem cảm thấy cô gần gũi hơn bao giờ hết. Có lẽ vì vậy mà mỗi bức ảnh được chụp lại đều mang một cảm giác ấm áp, cảm giác của một người phụ nữ trưởng thành đang tận hưởng khoảng thời gian hiếm hoi thuộc về chính mình. Khi loạt ảnh đầu tiên được đăng lên, mạng xã hội lập tức bùng lên như một đám cháy lan nhanh trong gió. Hashtag thăng Triệu Lệ Dĩnh tối cùng bạn chỉ mất vài phút để leo lên top 1 hot search. Điều khiến mọi người bất ngờ không phải là hình ảnh lung linh hay khoảnh khắc thời trang đỉnh cao, mà chính là vẻ bình yên rất đời của cô. Sự bình yên ấy khiến cư dân mạng vừa xúc động vừa tò mò, phải chăng người phụ nữ từng trải qua nhiều biến động này đang tìm được điểm tựa mới trong tâm hồn, phải chăng cô đang tận hưởng cuộc sống theo cách của riêng mình. Sau khi rời quán ăn, Triệu Lệ Dĩnh và nhóm bạn tản bộ dưới những hàng đèn vàng cũ kỹ của con phố cổ, ánh đèn chiếu xuống con đường gạch lát, tạo nên khung cảnh vừa cổ kính vừa yên bình. Cô bước chậm, trò chuyện đôi ba câu, đôi lúc bật cười trước câu nói đùa của bạn bè. Những người đi ngang qua không khỏi ngẩn ngơ, không phải vì cô là minh tinh nổi tiếng, mà vì biểu cảm của cô lúc ấy có một sự hồn nhiên, một nét thư thái khiến ai nhìn cũng cảm thấy nhẹ lòng. Một người qua đường đã vô tình ghi lại một đoạn video. Triệu Lệ Dĩnh đứng dưới ánh đèn, gió nhẹ thổi qua khiến vài sợi tóc rơi lòa xòa trước mặt. Cô đưa tay chỉnh lại tóc, nụ cười khẽ nở như một phản xạ tự nhiên. Chỉ một động tác đơn giản nhưng lại khiến dân mạng gọi đó là khoảnh khắc đẹp nhất đêm nay. Video này nhanh chóng được lan truyền với tốc độ chóng mặt. Bình luận tràn ngập Weibo, đây chính là vẻ đẹp không thể sao chép, cô ấy chỉ cần cười thôi cũng đủ thành hot search. Không ít blogger đã phân tích rằng loạt hình ảnh lần này mang ý nghĩa đặc biệt vì nó đánh dấu sự chuyển biến rõ rệt trong hình tượng công chúng của Triệu Lệ Dĩnh. Cô không còn chỉ là biểu tượng của sự chăm chỉ, của hình tượng mạnh mẽ sau ly hôn, mà đang dần trở lại với trạng thái của một người phụ nữ biết tận hưởng cuộc sống, biết dành thời gian cho bản thân, biết tìm vui từ những điều nhỏ bé. Điều mà khán giả thấy không chỉ là vẻ đẹp mà còn là sự tĩnh lặng nội tâm được tích lũy qua năm tháng. Một số bài phân tích truyền thông còn cho rằng sự xuất hiện bình dị nhưng đầy sức hút của cô là minh chứng cho hiệu ứng Triệu Lệ Dĩnh, nơi mọi hành động dù nhỏ nhất của cô cũng có thể tạo thành làn sóng. Hiệu ứng đó được tạo dựng không phải nhờ scandal hay những màn PR rầm rộ, mà nhờ nhân cách kiên định và sự điềm đạm đã tôi luyện qua hành trình dài làm mẹ, làm diễn viên, làm người phụ nữ tự lập. Fan hâm mộ thì khỏi phải nói, họ gần như bùng nổ cảm xúc. Có người xem video mà rưng rưng nước mắt, nói rằng nhìn thấy thần tượng cười bình yên như vậy khiến họ cảm thấy ấm lòng. Có người lại vui vẻ tuyên bố, đây chính là lý do tôi theo chị ấy 10 năm không thay đổi. Cũng có người hài hước, không hiểu sao chị ấy chỉ đi ăn tối mà tôi cảm thấy như chị thông báo phim mới. Những câu đùa vui ấy vừa chân thật vừa thể hiện tình cảm sâu đậm mà công chúng dành cho cô, một tình cảm rất ít nghệ sĩ duy trì được sau nhiều sóng gió. Một điều thú vị là sự kiện lần này còn tạo nên cuộc thảo luận về văn hóa ngôi sao đời thường trong lòng khán giả Trung Quốc. Nhiều người cho rằng minh tinh nên xuất hiện tự nhiên nhiều hơn để công chúng thấy họ cũng có cuộc sống giống như mọi người. Nhưng cũng không ít người nhận định rằng chính vì hiếm khi để lộ đời sống riêng tư nên khi Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ xuất hiện trong trạng thái đời thường, hiệu ứng tò mò và cảm giác gần gũi mới đạt đến mức bùng nổ như vậy. Truyền thông thì cho rằng đây là một cột mốc thú vị cho thấy hành trình xây dựng hình tượng của Triệu Lệ Dĩnh đang đi đúng hướng, không cần hào nhoáng, không cần cố tạo spotlight, chỉ cần sống thật với chính mình, cô vẫn đủ để khiến công chúng quan tâm. Đó là đặc quyền của những ngôi sao có sức hút tự nhiên, một thứ càng lặng lẽ càng tỏa sáng. Khi buổi tối dần trôi qua, khi những con phố đã thưa người, nhóm bạn của Triệu Lệ Dĩnh rời đi trong tiếng cười nhẹ nhàng. Còn trên mạng xã hội, hiệu ứng vẫn chưa hề giảm nhiệt. Hashtag liên tục leo hạng. Cộng đồng mạng tiếp tục bàn luận không ngớt về từng chi tiết nhỏ trong video, từng cử chỉ nhỏ của nữ diễn viên. Có người đùa rằng, đêm nay ai đi ngủ sớm chắc chắn sẽ bỏ lỡ một trong những hot search đáng yêu nhất năm, và có lẽ chính điều ấy, phản ứng chân thật, tự nhiên, đầy cảm xúc của khán giả, mới là minh chứng rõ ràng nhất cho sức hút bền bỉ của Triệu Lệ Dĩnh. Dù ở thời điểm nào, dù trên sân khấu lớn hay giữa phố nhỏ bình yên, cô vẫn luôn là người có thể gây chú ý chỉ bằng cách xuất hiện. Không wow, không chiêu trò, chỉ cần một khoảnh khắc nhỏ cũng đủ khiến trái tim hàng triệu người khẽ rung động.